Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Khi khổ đau không còn vô nghĩa. Series Khi khổ đau không còn vô nghĩa được triển khai dựa trên các bài giảng chuyển hóa tư duy của Đức Lama Zopa Rinpoche, bậc đại hành giả Phật Pháp Tây Tạng, bậc thầy tâm linh được tôn kính với danh hiệu Rinpoche, nghĩa là Bảo Châu Quý Báu. Vào tháng 8 và tháng 9 năm 2022, tại Trung tâm Phật học Amitabha ở Singapore, Ngài đã tiếp tục chuỗi giảng dạy bằng video về chuyển hóa tư duy, Thought Transformation, nghĩa là chuyển hóa cách nhìn và cách vận hành của tâm. Trong các buổi giảng này, Đức Lama Zopa Rinpoche giảng giải và chú giải tác phẩm Sử dụng khổ đau trên con đường giác ngộ của Đức Lama Tsongkhapa, một bậc đại luận sư Phật Pháp Tây Tạng. Nội dung xoay quanh việc vì sao khổ đau không phải là chướng ngại vô nghĩa, mà có thể trở thành chất liệu giúp con người buông luân hồi, nuôi lớn niềm tin nơi nương tựa, làm tan ngã mạn, cẩn trọng với nghiệp xấu, yêu quý thiên hành và phát triển lòng từ bi đối với tất cả chúng sinh. Series này là sự chuyển dịch tinh thần những lời giảng đó sang ngôn ngữ đời sống, để người nghe có thể soi lại chính mình giữa những khổ đau rất thật của cuộc đời. Tập 1. Vì sao con người không tránh được khổ đau? Trong đời sống này, hầu như ai cũng mang trong lòng một ước muốn rất giống nhau. Mong được bình an, mong ít phiền não, mong cuộc đời đừng quá nhiều sóng gió. Nhưng rồi, dù muốn hay không, khổ đau vẫn đến. Có người khổ vì bệnh tật, có người khổ vì gia đình tan vỡ, có người khổ vì mất mát, vì nghèo khó, vì bị phản bội, vì không được yêu thương. Cũng có những người bề ngoài đủ đầy mọi thứ, nhưng bên trong lại trống rỗng và mệt mỏi đến cùng cực. Câu hỏi được đặt ra là: vì sao con người không thể tránh khỏi khổ đau? Theo lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, một bậc đại hành gia Phật Pháp Tây Tạng, bậc thầy tâm linh nổi tiếng với danh hiệu Rinpoche, nghĩa là Bảo Châu Quý Báu, khổ đau không phải là điều ngẫu nhiên, cũng không phải là sự trừng phạt. Ngài nói rất thẳng thắn: chừng nào còn ở trong luân hồi, thì chừng đó còn khổ. Không có ngoại lệ. Trong Phật Pháp, luân hồi không chỉ là chuyện tái sinh sau khi chết. Luân hồi còn là vòng xoay lặp lại của sinh rồi già, khỏe rồi bệnh, được rồi mất, vui rồi buồn, hy vọng rồi thất vọng, diễn ra ngay trong một đời người. Lama Zopa Rinpoche nhiều lần nhấn mạnh rằng, con người khổ không phải vì cuộc đời đối xử bất công, mà vì đang sống trong một hệ thống vốn dĩ không thể mang lại hạnh phúc bền vững. Ngài lấy những ví dụ rất đời thường. Khi thân thể còn khỏe mạnh, con người hiếm khi nghĩ đến bệnh tật. Nhưng khi bệnh đến, ung thư, tai biến, hoặc khi tuổi già ập tới, lúc đó mới chốt nhận ra rằng thân này không hề đáng tin cậy. Không ai có thể ký một bản cam kết với thân thể rằng: xin đừng bệnh, xin đừng già, xin đừng chết. Khổ đau không phải vì ai đó muốn nó đến. Khổ đến vì bản chất của đời sống trong luân hồi vốn là như vậy. Một điểm rất quan trọng trong bài giảng của Lama Zopa Rinpoche là điều này. Con người không khổ chỉ vì khổ đau, mà khổ vì cách mình đối diện với khổ đau. Phản xạ tự nhiên của đa số là trốn chạy, trốn cảm xúc, trốn sự thật, trốn nỗi đau bằng giải trí, tiền bạc, quyền lực, các mối quan hệ, hoặc thậm chí bằng việc tự lừa mình. Ngài từng nói một câu rất thẳng: càng bám vào hạnh phúc của đời này thì khi khổ đến, nỗi đau càng lớn. Bởi vì khi con người tin rằng mình phải hạnh phúc, cuộc đời này không nên như thế, tôi không đáng chịu chuyện này, thì mỗi biến cố xảy ra đều trở thành một cú đánh trực diện vào cái tôi. Khi đó, khổ đau không chỉ nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, mà nằm ở sự chống cự trong tâm. Lama Zopa Rinpoche chỉ ra rằng, ngay cả những người có tất cả tiền bạc, danh tiếng, điều kiện sống tốt, vẫn có thể rất bất an, bởi vì tâm họ vẫn đang bám chấp, vẫn lo sợ mất đi, vẫn bất mãn khi mọi thứ không theo ý mình. Khổ không giảm đi khi ta né tránh nó.
Khổ chỉ chuyển sang một hình thức khác, tinh vi hơn, sâu hơn. Một điều rất dễ khiến con người tuyệt vọng là suy nghĩ: vì sao chuyện này lại xảy ra với tôi? Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhắc đi nhắc lại rằng khổ đau không phải là phải vì ai đó ghét bỏ mình. Ngài giải thích rằng, khi còn ở trong luân hồi, tất cả chúng sinh đều đang chịu tác động của nghiệp, tức là những hành động, suy nghĩ và khuynh hướng đã tạo ra từ trước. Nhưng ở đây, điều quan trọng chưa phải là nghiệp cụ thể là gì, mà là nhận ra một sự thật rất căn bản. Khổ đau không phải điều bất thường. Khổ đau là điều bình thường trong luân hồi. Khi hiểu được điều này, con người bắt đầu bớt oán trách, bớt tự giảng vật, bớt cảm giác mình là nạn nhân, không phải vì cuộc đời tệ với mình, mà vì mình đang sống trong một cảnh giới vốn không thể mang lại sự an ổn tuyệt đối. Tập đầu tiên này không nhằm an ủi, cũng không nhằm hù dọa. Nó chỉ nhẹ nhàng đặt lại cách nhìn về khổ đau. Nếu vẫn tin rằng khổ là bất công, khổ là sai trái, khổ là thứ phải tiêu diệt bằng mọi giá, thì càng đi sâu vào đời sống, con người càng mệt mỏi. Nhưng nếu bắt đầu nhìn khổ đau theo cách Lama Zopa Rinpoche chỉ dạy, rằng khổ là một phần của luân hồi, rằng khổ không phải kẻ thù, rằng khổ có thể trở thành tín hiệu để thức tỉnh, thì từ đây, một cánh cửa khác sẽ dần mở ra. Ở những phần tiếp theo, câu chuyện sẽ đi sâu hơn vào việc vì sao khổ đau không vô nghĩa, khổ đau liên hệ thế nào với nghiệp, vì sao con người sau khi trải qua khổ đau lại thay đổi hoàn toàn cuộc đời, và làm sao để khổ đau không còn nuốt chửng tâm mình. Nhưng trước hết, cần hiểu một điều rất quan trọng. Chừng nào còn muốn trốn khổ thì khổ vẫn còn đuổi theo. Chỉ khi dám nhìn thẳng vào khổ đau, con người mới bắt đầu bước ra khỏi nó. Phần tiếp theo sẽ nói rõ hơn khổ đau thực sự đến từ đâu và vì sao nó không hề vô nghĩa. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.